Con ăn mì xào nha, cho xào mì cho con ăn nha. Nha. Mì Ý không ăn hả? Chứ con ăn cái gì? Con ăn ăn sườn. Ăn sườn không vậy hả? Mẹ ăn mì Ý nha. Mì tôm. Rồi giữa này thấy. Ăn mì Ý hay xào đây? Ăn không? Mì tôm. Cái ăn mì Ý rồi, con biết mì Ý. Có mì ấy ta, cho đổ nước vô mì trộn đó. Nha anh. Ăn gì? Con ăn mì Ý. Cha mẹ tự nhiên gấp mì rớt luôn. Cái gì vậy ta, còn không đừng làm. Đó của mình thân thịnh. Gấp thì ta gấp đàng hoàng. Cha, hồi có đi theo em đó không? Tự đi con. Dạ. Hay dạ. Mẹ giá tay đến trường, em vừa đi vừa có mẹ giữ gìn. Mì xào. Mì xào ngon ghê mà kém chịu ăn. Ngày đầu tiên đi đến trường em đi mẹ giữ gìn yêu thương. Ngày đầu tiên đi học mẹ dắt tay đến trường, em vừa đi vừa có mẹ giữ gìn yêu thương. Ngày nào đi học. Bỏ xuống rác cha ơi. Dạ. Sụt rác đâu cha? Đó rồi đó. Mày ý xào là sao? Thì thứ con ăn chứ rồi sao? Ai hỏi mấy bạn. Mẹ em đó giỏi quá à. Khỏi chơi cho. Nhưng mà con muốn chơi. Thôi chơi nó không mét. Mình đi cắm trại là thường thường ít khi nào ai chơi ai. Nhà ai nó chơi không? Biết không? Ê, vậy cha, hồi mình về mình đi đâu nữa? Đi ra cái chỗ gì đó, tâm linh gì đó. Tâm linh. Sợ quá. Này con. Dạ. Lấy cha đôi đũa rồi. Tâm linh hả? Dạ. Cái đũa nữa thôi đâu đó. Tâm linh là ở đâu ta? Thôi chưa dẹp cho. Đó mua đi cá lon. Đôi đũa trong thùng nữa. Dở kìa, thấy không? Thấy trên đó cái gì không? Ta làm ta phải nhìn trước nhìn sau. Lấy cho cái dĩa trắng đựng luôn con. Dĩa trắng đó. Nhanh lên. Về.
cảm ơn nhiều. Cảm ơn. Nên Cảm ơn chị hả? Cảm ơn gì đó hả? Chứ cảm ơn sao đấy? Cảm ơn cục vàng mới đúng. Cảm ơn chị ai thích. cảm ơn cục cức. Không thích. Phải cảm ơn như cha. Cảm ơn cục vàng đồ. Không thích. Biết không? Thấy không được thì không cảm ơn. Hôm đó có cái nhà kìa, ở giữa rừng đó. Dạ. Nhà đó. Dạ thấy. Mẹ cũng thấy hả? Coi chừng ong nha mẹ. Lát thấy ngon quá đừng xin nha. Nói gì cha? Nè. Đâu có biết gì đâu, con chưa ăn mà sao không biết ngon được. Mẹ tiên đi học, mẹ đã tay đến. Cái dĩa trắng cho cha đi. À, Lấy cái nữa đi con. đây nè cha. Để nó đi. Lấy một cái nữa mày đừng nè. Lấy cho mẹ cái kéo luôn rồi. Cha mẹ ai muốn lấy gì cũng được. Lấy cái thôi. Kêu sao làm vậy đi. Đó làm không được làm gì ăn. Nhà nó như đó. Đến bàn. Để nó không được. Thơm chưa? Lấy rồi đũa nó đi. Miếng này. Rồi xong hồi mình đi ở đâu ra, hồi mình đi đâu quên mất rồi cha. Đi Thần Kinh hả? cái thánh cái gì đó. Dạ. Cái gì của người ta mới làm thôi. Đi Thần Kinh là đúng rồi. Tâm Kinh linh. Tâm linh à. Đi tâm linh. Con tưởng mà không có ngon. Cho con ăn này. Mày hí trong ấy như đâu. Nè đũa luôn. Đi ly đó. Vô ly hả? Với tương cà vô không? Dạ thôi khỏi. Có gì đâu mà ăn tương chè. Để con xếp gọn. Đây cha ship cho. Ăn đi. Dạ. Cha làm cho con ăn chứ không phải cho cha ăn hả? Thì cha tính cha ăn tại nãy con chê. Mà sao cha lại đưa cho con? Cha đưa cho con ăn con không chịu nữa. Cha thấy con nhép nhép miệng hả? Đúng rồi. Ở trong ly thì thôi bị ngon luôn. Thì vô ly khác. Đây khác. Chắc ở đây không có siêu thị đâu. Có là tặng ở kia nè. Ở đâu? À bữa qua mua bách quán. Cốc mắt á hả? Cho cha bình nước đi cho nấu nước cho mẹ nè.
đó cái miếng nước nữa nè. Đây, chà vô chi uống đại đi. Chà vô ngu không? Cái áo nó dính. Nó đẩy ghế con vô rồi mi. Đẩy ghế con vô rồi mi. Nó không tự tin ra. Mẹ phải lấy giùm ơi. Đứng lên. Ngồi ngay ngã xuống ngồi nó khủng. Chính này nè. Chính này nè. Không lông. Người ta để người ta đi khách sạn hay cám, còn mình thì đi ra đồng ra ruộng Đi hồi mình đi khách sạn. thôi. Sức cái mặt nó nữa kìa, nổi lại nữa kìa. Đây quên đem. Nhưng mà con không chơi thịt. Chơi cho ăn thịt hết rồi mà con. Có thịt đâu mà ăn, Nè. có không phải thịt, Cái gì? nước sốt đó. Mấy con. Cha ăn hết. Ăn sao mà ăn được, nó dính trong cái cọng mì rồi, vậy con ăn cọng mì đi. Rồi rồi ăn mì tôm nữa nè, bỏ đã luôn. Ăn thì nữa cha ăn đi nguội loạn rồi. Sao buồn quá. Sườn kìa. Con làm gì thái độ gì vậy? Mẹ ăn vậy á hả? Lên. Lên đây mình cắt đi rồi. Cầm. Không lấy mấy cái đen này con. Cắt cái này. Mở xe lấy cho mẹ của mày đi con. Dạ, chào anh. Nói nó cho chụp cho người ăn đi. Chụp không? Lát con với mẹ đi vòng vòng chụp hình đi. Hỏi thay đồ với mặt đâu đó chụp. Cái đồ đẹp được chứ. Đồ đẹp nè. Hỏi thay đồ khác. 1, 2, 3 chớp. Vui không con?
Không vui hả? Đi, Qua cho lâu. đi chơi mà cần gì phải ai chơi. Đi với cha mẹ vậy thấy vui không? Không vui thì mới mốt con ở nhà, cha mẹ đi không một mình. Ok không? Đây đi cha mẹ. Hả? Cha mẹ muốn cho con đi thì đi. Muốn cho thì thôi ở nhà. Nhà với ai? Không phải nói. Ghê một lần thôi nha. Đây là một lần nữa là như Rồi đó, cái này có thể ăn được hả? Đây, xem có mẹ con cha xíu đây. Mình sao mang đi? không có trời này. Đi lấy miếng giấy bạc đi. Lấy bao tay đó. Ở tay gì nó dơ, nó nóng. Cái này có thể chị ăn được luôn hả mẹ? Thí dụ xẻ, thí dụ đang xẻ đúng không? Để bụng. Rồi còn lại ăn. À, rồi bánh này mình nó nhiều quá. Thích quá. Đấy. Cái này ướp lạc chấm dừa này có mà. Được không? Cầm, con tay. Cho ăn một con. Gì mà còn nóng rồi. Họ ăn được không? No. Nói đi nhé. Mai mốt đúc kinh nghiệm lại không có mua sớm. Đi chỗ nào cũng có, mua sớm bỏ 2 bữa ăn không ngon. Mình phải mát ngoài trưa nắng. Đang nói nắng. Nước. Không, chọn cuối cùng cũng hên ha. Có cái cây nè, có cái đây cây nữa nè. Sáng ngồi vậy nó mát, ngồi trong tấm tăng. Chỗ con Thái bển nó ngồi trong cái lều. Rồi còn người ta thì ngồi trong cái nhà. Nó dội thẳng luôn. Tờ mọc bên đây à. Đi mẹ cắt. Anh hả? Anh gì trời? Anh gì mà Hôm qua nay mới thấy anh hả? Trên đó đậm hơn. Đậm hơn em. em mà ăn dữ dữ. Em lại được cưng nhiều hơn biết không? Ngoài thằng cha cô ăn á giỡn với anh mà. Rồi, đây. Đèn lên. Nói cái gì đèn lên. Thì dai ăn được. Ừ. Tôi không ăn được. Đây, cắt nhỏ này. Con khai không? Còn đây. Trứng bò ăn luôn. Còn nữa hả? Ừ. Cơm nữa kìa. Làm nó đi hết đá. Nấu cơm đi gái ăn ha. Còn bịch cơm kìa. Tôm đi. Tôm với bò nữa. Ăn gì hết nước này.
hay im bình ha. Im. Mẹ ơi cho một cái sữa găng thép nữa. Đưa cái đó đưa cha đi, cha xỉa. Cho một cái sữa găng thép nữa. Hết rồi con. Quên ăn mì. Có đứa thèm mì. Ủa này ra cái đựng không bỏ rác rồi. Cái nào? Không. Không cần. Giờ chuyển qua ăn mì tôm rồi hen. Ngon không? Mẹ ơi trời. Ăn mẹ. Ăn thịt hả? Ăn mì. Mẹ ăn đi. Để sao không ăn? Trời đúng rồi. Ăn uống nước vô. Có cái nhà ở đây ngồi nhìn sáng cái đầu bước để cửa sổ nhìn sông rồi ha. Tính là nếu mà nước lớn lên tới đây là sâu dữ lắm, sâu á. Nghe của người ta rồi. Sông này là sông Đồng Nai luôn nè. Ủa đây có đường ra không nè? Núi không? Sông á. Sông Đồng Nai á. Cặp cái ly lên con. Cho cha cục sườn nữa coi. Còn đây nè. Còn đây là nè, để được nữa. Ôi giời. Người ta đi dưới. Ừ. Chấm nè. Thích ra. Chấm nó ngon nè. Ngon quá, cay cũng dám ăn. Đổ thêm vô đi. Chấm vô. Có nó vuông mì. Nó kém gì luôn. Cái chỗ bách quá nó bán. Đây thì nhiều loại à. Bách ta hát rồi. Mẹ ơi. Xong mình Để mới miếng bán. nấu cho mì. Để miếng nấu cho mì mẹ. Này. Nhiều lên chứ nha. Vừa cái nhà đó người ta ở chợ nó cắm. Dạ. À, Hả? Không phải mà. cục gân cứng quá. Lên mạng đặt. Này nó không có thôi 10 mũ. Mình nói rồi xe nó thôi. Thôi như 10 mũ. Mẹ, ở đây vừa không có bay liều mà còn chưa làm với không có còn sạch nữa. Nhưng mà có đều là ruồi hơi nhiều. Với là mấy con Chú ăn rồi con vẹt chú áo rồi nè. Ở sạch đó. nhìn nữa nè. Ây da, chén con. Ăn không ăn mẹ ăn nó nguội hết bây giờ nè. Nguội thì con ăn được. Ăn đi. Con làm con nguội luôn. Đội nguội. Trong miếng sườn của cha Nè. trong cắn nha. Ra ăn đây gọn cục nè. Ra ăn đây gọn cục nè. Cái gân không ăn gì. Đây nè. Không. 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 Nó là không mà.
Đó đâu là Này còn uống được không? Trái trắng mịn. không ăn gì nữa đâu. Ăn gì nói nè. Không nổi. Cái cây nè. Không ăn gì nữa mà. Ừ. Không ăn gì nữa. Mẹ ơi, Ừ. mắt tôi cậu à. Được. Hello con. Lấy vòng vòng lên. Mỏi chân rồi. Mỏi chân rồi. Đi đi. Nắng ăn chết đi đi. Tôi muốn đưa. Đưa ngồi quay bên đây nè, đưa từ cái đó nó là xa lắm. Không, cái đó là quay ra ngoài đó, ở ngoài biết không? Người ta hai bên vô đường nào cũng được, biết không? Là sao không hiểu. Tôi ngồi bề nào cũng được hết á. À mấy sao không sao, đưa vậy vậy thôi. Có cái dựa nữa mà không có dựa. Không có dựa thì ấy. Không có dựa thì quay đồng bên nào cũng được. Ông thôi đi vô đi. Cắn rồi sao?